tức là bây giờ muốn hỏi trước tiên là phải hỏi về các bản thân các vị sư là tốt đấy gì ạ? Trên thân và trên tâm. Thân như thế nào, tâm như thế nào, thiền làm sao? Your mind when you meditate, you feel better than before, or say the mind, you feel light. Well, for me, it's better to meditate because, like, I have regulated my bowels. So when I came to Burma, it was different food and like very very greasy food compared to Thai cuisine, and either I had constipation or diarrhea, so I couldn't find the balance. And when I was eating brown rice, I had like no problems, just regular bowel movement. So right after lunch, I could empty my stomach and then sit in meditation with empty stomach, so it was more comfortable. So no worries. Nghe ông nói rằng là ông ăn cái này thì trước kia thì ông bị không bị tiêu hóa không có tốt, Đúng. món đó. Bây giờ sau khi ông ăn cái đó thì tiêu hóa điều hòa hơn, không bị món nữa. Và khi ông ấy ngồi thiền sau cái bữa ăn trưa thì ông có thể ngồi thiền, bụng ông nó nhẹ nhàng hơn, không có nặng nề như trước, rất là tốt. Các sư áp dụng được 1 tuần rồi nhỉ? You eat for 1 week. Khoảng 1 tuần đúng không? One week brown rice with sesame. Cả hai đều thấy như thế hay là? You feel the same? Yes, I feel really good. Well, basically when I was eating brown rice, we as monks, we shouldn't really focus on food too much. We should keep it very simple. We should just eat what's given to us. But I think brown rice is very simple, and it's really helpful for me because I have normally I have digestion problems with it. I knew exactly with a clock that if I eat at 11 o'clock, I knew exactly what time I will go to toilet, and it was every day exactly the same, and it was perfect. It was the first time like that. And I already know that our mother has some digestion problem, and I really have to suggest her brown rice because I know that it will help her a lot, even though the Western medicine and few very famous doctors cannot help her. So I know that it is really amazing medicine. Này ông cũng nói rằng ông cũng khi mà ông ăn cái gạo lứt này thì cái sự tiêu hóa của ông tốt hơn trước đó ông cũng bị bón. Bây giờ đến khoảng 11 giờ ấy, thì là bụng của ông không còn gì nữa, ông cảm thấy đói rồi ông đi ăn. Thế là ông cũng thấy ăn cái gạo lứt này nó đơn giản hơn là ăn những thức ăn mà người ta ở đây người ta cung cấp cho, nó nhiều thứ quá. Thấy rất là tốt, và ông cũng muốn chỉ cho mẹ ông ở nhà đã biết cách dùng cái gạo lứt là cũng có nhiều vấn đề sức khỏe. Cô nói luôn cho là cái phương pháp này là của thế giới và hầu như nước nào người ta cũng có những cái trung tâm hoặc là có một vài những cái cá nhân họ thực hành. Thì về Việt Nam thì hoặc là lúc nào vào mạng ấy thì sẽ check vào những cái mạng mà có tiếng Anh ấy. This method is worldwide. So everywhere, every country, they have a center to teach people how to apply it. And you can go internet and check the website. What website? Macrobiotic. Many website macrobiotic offer nhiều nước. Và Osawa. Cứ tra cái từ Osawa hoặc là macrobiotic. We got the link from one of the yogis from here, so we will check it when we have good access to internet. But what I can say also about myself during this week, I was taking a lot of very bad medicine because I was very sick, like antibiotics, 2 antibiotics, anti-inflammatory drugs,
painkillers as well, and other medicine, which usually, normally my stomach would be very upset. I would have stomach ache all the time, but because of this diet, this could absorb these toxins from the medicine, so it was very helpful. Trước khi ông dùng các thứ thuốc thì nó có nhiều cái chất nó làm cho cái bao tử không nó bị rối loạn này đấy. Đừng ăn cái này cái thì nó như là nó êm. Hết. Vâng. Gạo lứt mà nhai 120 lần nó trở thành thuốc rồi. Vì sao? She said that when you chew about 120 times every when you eating before you swallow it, so the rice and the saliva it's become liquid and like medicine, so it can clear everything in your stomach. Mà lý do là thức ăn nó trở thành thuốc là vì lý do là khi mình nhai, nó có 3 cái tuyến nước bọt tham gia vào quá trình nhai. Một là ở lưỡi, 2 là ở hàm và 3 ở mang tai. Thì khi nào mà mình nhai được lâu ấy, thì tuyến nước bọt ở mang tai nó chịu tiết ra, mà chỉ có duy nhất cái tuyến nước bọt ở mang tai này nó mới chứa một cái loại enzyme đặc biệt. Một loại enzyme đặc biệt mà nó làm cho máu nó có tăng tế bào T lên thì nó có sức đề kháng. Tăng sức đề kháng. She said that there are 3 ways saliva come in your mouth, and one from here. Không, lưỡi là đầu, lưỡi rồi First hàm. one is under the tongue, and mouth over here. Không, một cái nữa ở hàm. And one in here. So this one help. Duy nhất mà mình nó cái tuyến nước bọt ở mang tai ấy, mà khi nhai nhiều, duy nhất là mình nó chứa một cái enzyme đặc biệt. From here, saliva, it works very special for Enzyme. there is an enzyme, special enzyme to make food become medicine. Và nó làm cho máu nó tăng cái tế bào T, và chính đó là cái lý do là mình đề kháng với rất là nhiều bệnh. Nó chữa lành rất nhiều bệnh là nhờ cái nhai lâu này. It's very good for eating with 120 times, very long time, so it's help to have a good blood circulation of blood circulation is much better. Hiện nay có thể tra trên mạng từng loại bệnh một thì ngành thực dưỡng người ta tư vấn mình ăn uống làm sao? You can check in the website in special topic you want, and they will teach you how to eat and how to Họ còn tư vấn cho mình là ăn như nào này, rồi là thậm chí cả massage bấm huyệt ra làm sao, và cả thiền nữa. Thường là thực dưỡng nó có 3 phần. Chữa bệnh bằng 3 phần. In the website they teach people how to meditate, how to eat, and how about money. Massage cũng được. Massage hoặc là yoga. Hoặc là yoga. Or you practice yoga. Vân vân, khí công. Many ways, many methods to improve your health và and thiền. decrease the disease, and meditation too. You know that, huh? All of it, you know. I heard that in Plum Village they also have brown rice. Yes. In Plum Village, yeah. Sometimes they have brown rice. Có. Chỗ thầy Nhất Hạnh như thế. Yeah. Thầy Nhất Hạnh có. So thầy Nhất Hạnh biết rõ cái này. Right after this, we will continue in France. This time. And nhiều nơi. Master Thích Nhất Hạnh, he eat brown rice a long time ago. Okay. Có rất là nhiều But sách bằng tiếng Anh. he said that only chewing about 30 or 40 times, but she said 120 times. So I say it's too long. Nói với các vị sư là thầy ở đây rất là nhiều bệnh mà thầy mới ăn gạo lứt, nhưng thầy chưa biết cách nhai lâu, mà chưa có ai nói cho cái này cho thầy biết.
he has a lot problem of health problem, but he Bây giờ thầy doesn't đang ăn know mỗi how to eat brown rice and take 120 times. cái phương pháp. That is the method how to make the best for eating brown rice. Thì nhờ các vị sư nói với thầy. Then she would like to ask you to tell him to try brown rice and eat. Try to remember chewing 120 times before swallow. Bởi vì thầy cũng chữa rất là nhiều bệnh bằng các cái phương pháp rồi. Các bệnh của thầy chữa các phương pháp họ không đỡ. He know that he has health problem, and many doctors help him. Mà uống nhiều loại thuốc ấy. And he taking a lot of medicine, but it's not get better. So he need to change the way he eat. So please tell him that. We will try to have conversations. Bây giờ muốn hỏi các vị sư này là tên là gì? What's your name? She want to know what's your name. Venerable Nipako. Năm nay sư bao nhiêu tuổi đấy? How old are you? 29. 29. Hay còn sư tên sư là gì? Venerable Jackaro. I'm 25. Ô, hai anh em sinh đôi à? No, 25 and 29. 25. 25. So we're not twins. But you have brothers? Yes, we were blood brothers. Great. Sau khi xem nếu các sư mà có thời gian ấy mà có địa chỉ thì sẽ gửi những cái quyển sách bằng tiếng Anh, những quyển sách rất căn bản bằng tiếng Anh. Thế có thể tìm mua ở trên mạng. Để Cô mà sẽ mình gửi, cô sẽ gửi tên tức sách là cho. nếu không tìm ra thì con sẽ gửi cho. Những cái quyển sách rất căn bản. If you cannot find some very good book in the internet, Nếu mà tìm you ra give her address, so she will send to you. Thank you. Hiện nay ở Việt Nam mình đã có hàng trăm quyển sách về cái mảng này. In Vietnam, there are 100 type of books to say about cho từng bệnh. But microbiology Từng is bệnh ung thư một. popular in Europe, and I know that also in our country. I heard about microbiology, but I didn't have enough time to learn more about this. But for example, I know that many people are interested in kuchnia pięciu przemian, like Chinese cuisine, like of 5 elements, and people are really caring more and more about the way they're eating in our country. Ông cũng biết nhờ ở bên đó có nhiều sách về microbiome lắm, nhưng mà ông ấy chưa có thời giờ để mà đọc hết. Có mấy quyển sách rất là căn bản. Bây giờ thì ở Miến Điện này người ta chưa biết đến cái phương pháp này. Con đang có ý tưởng, con nói luôn, con đang có ý tưởng là nhờ người ta chuyển ngữ sang bằng tiếng Miến Điện để phổ biến lại cho người Miến Điện. She said that in Myanmar, not many people know this method, and she want to let the people know, and she want to translate the Myanmar in Burmese language, so many people can get benefits from that. Nhất là cái trung tâm của ngài Uttamasara ở bên đấy có rất nhiều người bệnh tật và già cả mà người ta không biết cái phương pháp này, người ta phải uống thuốc. Cho nên vừa rồi trong cái đợt mà con đi sang bên đấy thì con cũng phổ biến cái này một lúc nó được cả hai, vừa là thức ăn vừa là thuốc. Rồi con sang cái trung tâm Pagawa. The Pagawa Meditation Center of Sayadaw Uttamasara.
when I was there, many people were sick, and they took medicine, but it's not good for them, so she wanted Con sang đấy con cũng to go over there and teach people on how to eat brown rice. phổ biến cho họ, vì là nếu mà học hỏi về thức ăn ấy thì thức ăn nó vừa là thức ăn mà là vừa thuốc, còn nếu không mình không biết cách ăn ấy thì thức ăn không cẩn thận nó trở thành chất độc cho cơ thể. Food either good or bad. If you don't know how to eat correctly, so it's not good for health. But if you want to know, I want to eat, know to eat correctly, then it's become medicine. You don't have to take medicine. Nói với các ông ấy là người Việt Nam có câu là học ăn, học nói, học gói, học mở. Thôi. Dài hả? Mà các sư rất là nhiều phước ấy, phước báu trong quá khứ ấy, và nhiều thiện nghiệp. Thiện sao? Thì tự dưng con gặp con chia sẻ này, chứ còn bao nhiêu người Việt Nam không nói được. She said that both of you has many meritorious deeds before in past lives, something like that. Then now she met you and she let you know the way how to eat correctly Người Việt and Nam, healthy. người Việt Nam cũng ăn gạo lứt nhưng họ không biết nhai như các sư đâu. The Vietnamese, they eat brown rice too, but they cannot. They don't know. They have to chew 120 times. Then it's not much effective. Dù con có nói như thế thì người ta cũng không thực hiện được như hai sư đâu. And even she told them need to chew long time, but they cannot do it. Cũng rất là biết ơn hai sư đã thực hiện tốt, mà đây cũng là một cái mà ví dụ để chia sẻ lại, may ra người Việt Nam mới thức tỉnh. She appreciates that both of you practice what she said, and she just want to take as a symbol to show the Vietnamese that you are a foreigner, but you follow the way how to eat healthy. Then maybe they will take you as a good example. And also we are very lucky as Theravada monks, because usually monks don't have opportunity to choose the food that they're eating. And first of all, we have always someone who can offer us vegetarian food, and now also we came in contact with brown rice, so we're really lucky that we can eat in a healthy way. Mong rằng cái kỷ niệm về nhai lâu này nó sẽ kéo dài suốt đời của các vị sư. She hopes that you will practice the way how to eat brown rice, chewing 120 times for your life, for the whole life. Khi mà ăn mở rộng ra thì nên ăn những thức ăn như rau hoặc những chất lỏng trước, và cuối cùng là ăn những chất đặc sau cùng. When you eat, khi ăn mở rộng, sometimes you eat more than brown rice, so you can eat vegetable first, fruit or vegetable first. Then ăn những cái chất ăn lỏng trước. And some nhiều nước, liquid things eat first. Phương pháp. Và ăn cái thức ăn đó. Ngũ cốc và ăn sau cùng. Cereal, something you eat after that. Before is a vegetable, fruit, and liquid. You should eat first, and after that you can eat. After rice? No. No. First Before, vegetables, then rice, and after rice? After rice you can eat meat or whatever you want. You say cereal, I think. Ngũ cốc. Ngũ cốc ăn sau à? Ăn sau cùng.
So cereal, nuts, something like this. Yeah, yes. The Khi ăn rộng dry là food. Cereal and nuts after rice. là vì mình nhai kỹ này cho nên cơ thể nó đủ đường rồi cho nên không cần phải ăn đường. Because when you chewing long time like that, so it produces sugar, so you don't need much sugar. Ăn đường tại sao ngành thực dưỡng khuyên không nên ăn đường, vì ăn đường nó lên men trong ruột, không tốt cho hệ thống tiêu hóa. Này, họ biết. Họ biết à? Thế còn hoa quả thì lại ăn vào lúc 9 giờ sáng hoặc 3 giờ chiều. Fruit you should eat about 9 a.m. and 3 p.m. Không nên ăn trộn lẫn. Not mixed with another food. We usually eat just one time a day, one meal before Well, one really? sitting. One sitting. So we sit Yeah. down. We have like maybe. Even you come back your country, Yes. you We have still like- be a monk. Yes. We go to Europe in robes. It's months. Oh, so you be monk for life, for the whole life. Probably. So if we eat, we have just like 1 hour for and everything that people offer us, we can eat during this 1 hour, but we cannot choose it. We cannot plan this. That 9 o'clock we'll do this, and 11 this, and 3 o'clock is out of question. Ông mà Because ông mới it's- là các vị sư, đến khi ông trở về bên đó, ông chỉ ăn ngày có bữa thôi, thì làm sao mà ông ăn sáng ăn chiều như mình nói được. Thế à? Thế tốt quá. Ông chỉ ăn cái gì người ta cúng dường thôi. Vâng. But in your country, people know how to bring food to the monk. But we will be in our country maybe 1 week, just to visit our family. And we will go to our parents who went for 1 month training in Thailand, how to treat their monk sons. Because they spent 1 month with us traveling in Thailand throughout many temples, and they also went to Vipassana retreat with our teacher. So together with our teacher we will visit them this February. Ông sẽ đi sang Thái Lan ông học ở bên đó, người ta nói quyền. Ở Thái Lan cũng có gạo lứt, hầu như bây giờ các trường thiền là đều có gạo lứt. In Thailand, they have brown rice too. Most I of think- meditation center they I have. think she would have to come to our temple because people around our temple eat only sticky rice. Ông ấy đi bát đấy gì? Ông đi bát. Only sticky rice. Ông muốn you want she come over there? Of course. When I was eating sticky rice, like, compared to brown rice, it was so heavy. If you eat sticky rice, it's very tasty, but you feel so sleepy. Oh, what about black sticky rice? Black actually, I don't know black. Có cái gạo lứt đen nữa đấy, Oh, tốt hơn nữa. Gạo lứt oh, đỏ this xong gạo is lứt a đen. black. Tốt It's cho the chống ung better, thư. the best Yes, quality. yes, yes, yes. Red. Black sticky rice? Red brown rice, Sticky rice. black brown No, rice. cái gạo mà nếp mà, còn nếp đen cơ. Gạo nếp thang gì? Gạo thang cũng được. Sticky. Yeah, even sticky but the dark color, the darker the better, the better. Nó có chất chống ung thư nhiều lắm. Yeah. Nó có chất chống ung thư nhiều lắm. They help to Cancer. for cancer. Cảm ơn hai sư. Thank you both of you very much. I appreciate your time.